đêm buông xuống mình tôi ngồi uống cả ly rượu cay để tâm hồn vơi bớt đi những ưu phiền. Thử hỏi ngày mai bình minh dậy lên có làm tôi hết cô đơn. Từng giây từng phút trôi qua tôi cứ nhớ một người giờ không còn nhớ tôi. Lòng tư vấn hạnh phúc giản đơn với chẳng là điều gì quá xa vời.